anh bắn luôn. Đấy, không biết vấn đề gì, đáng cắt thì nó hỏng rồi. Em thăm các bạn. Đấy, không biết vấn đề gì, đáng cắt thì nó hỏng rồi. Em xem cái máy anh đang cắt bê tông mà không biết vấn đề. Cái lên cái hỏng đôi rồi. Cho chị cháu đi.
Em ơi, máy hỏng những cái gì đấy? Là tắt dầu bên. Cảm ơn em nhá.